Tôi là giám định viên pháp y, nguyên tắc làm việc của tôi chỉ có một, không tiếp nhận thi thể đã tử vong quá 72 giờ, không có ngoại lệ. Hôm nay người ta đưa đến một phụ nữ trẻ, diễn viên mạng xã hội khá nổi tiếng, vết thương ở ngực trái, một nhát dao sắc gọn, toàn thân đã cứng. Gia đình nói cô ta qua đời tối qua trong căn hộ riêng. Cảnh sát chưa tìm ra manh mối, muốn tôi vào cuộc. Tôi đứng nhìn khoảng 30 giây, rồi bỏ găng tay ra, không nhận. Ngoài cửa phòng giám định, người mẹ đang khóc. Bà ta nghe thấy tôi nói, dừng lại đột ngột. Cô vừa nói gì? Nạn nhân không tử vong tối qua. Tôi giữ khoảng cách. Thời điểm tử vong của Lâm Tiểu Ngư đã vượt quá phạm vi tôi tiếp nhận. Vụ này tôi từ chối. Bà ta giữ lại 2 giây rồi nổ tung. Con gái tôi hôm qua còn đăng video livestream. Cô dựa vào đâu? Cô điên rồi à? Cô là giám định viên hàng đầu thành phố, cô dám nói con tôi không chết hôm qua? Giọng bà ta rít lên. Cô đang bao che cho kẻ giết người đúng không? Hôm nay là sinh nhật con gái tôi, trước 6 giờ chiều cô phải đưa ra kết quả. Tôi muốn đưa nó về nhà. Bà ta nhìn đồng hồ. Bây giờ đúng 1 giờ, còn 5 tiếng. Đó là việc của bà. Tôi quay đi. Không phải của tôi. Mặt bà ta tím lại, suýt khuỵu xuống. Từ góc hành lang lao ra một người đàn ông chồng bà ta, tay giơ điện thoại, ống kính đã bật từ lúc nào. Trưởng nhóm điều tra Tống Minh đuổi theo tôi đến cuối hành lang. Trần Lạc, cô chắc không? Cô chỉ nhìn qua một lần. Anh quên nguyên tắc của tôi rồi à? Gia đình đang ép, truyền thông đã chặn trước cổng cục rồi. Cô không nhận thì tôi xoay sở kiểu gì? Gọi người khác, điều giám định viên từ nơi khác đến mất ít nhất 3 ngày. Gia đình không chờ được. Tôi đẩy cửa văn phòng. Đó là bài toán của anh. Chưa đầy 1 tiếng, thực tập sinh Tiểu Phương gõ cửa bước vào, vai căng cứng. Chị Lạc, bên ngoài đã bắt đầu đồn chị cố tình gây khó dễ. Nếu không làm rõ sớm danh tiếng của chị. Nguyên tắc của tôi dán trên tường, tự đọc đi. Mặt Tiểu Phương trắng bệch. Cô ấy xoay người ra ngoài. Chưa được 5 phút, hành lang lại ầm ĩ. Tiếng khóc của mẹ nạn nhân vọng qua khe cửa, rồi một tiếng ngã sầm xuống sàn. Tiểu Phương chạy vào. Chị Lạc, mẹ nạn nhân ngất rồi. Bà ta nằm giữa hành lang, mặt trắng như tờ giấy. Chồng bà ngồi cạnh, điện thoại vẫn đang quay. Tống Minh đang bấm huyệt. Tất cả mọi người đều nhìn về phía tôi. Tôi là giám định viên, không phải bác sĩ cấp cứu. Tôi bình thản nhìn lại. Không tỉnh thì gọi xe cứu thương. Đừng chặn hết lối đi. Tiếng gầm của người chồng át tất cả. Cô nói chuyện kiểu gì vậy? Cô từ chối giám định cho con gái tôi, còn tung tin nó chết từ lâu rồi, bây giờ lại nguyền rủa vợ tôi. Ông ta giơ điện thoại thẳng vào mặt tôi sẽ vạch trần cô trước mặt thiên hạ. Tôi nhìn thẳng vào ống kính. Nguyên tắc là nguyên tắc. Lâm Tiểu Ngư tử vong đã lâu hơn tôi được phép tiếp nhận. Vụ này tôi không nhận. Những lời đó lên mạng trong vòng 10 phút. Tiểu Phương đưa điện thoại ra. Bình luận đã 15.000. Giám định viên này bị thần kinh à? Lâm Tiểu Ngư hôm kia còn like mà. Trình độ kém hay cố tình gây chú ý? Trần Lạc rất nổi tiếng mà. Sao lại phạm sai lầm cấp thấp như vậy? Chắc có ẩn tình. Tôi chỉ thấy một con người máu lạnh. Chị Lạc. Tiểu Phương sốt ruột. Cả mạng đang mắng chị. Đến chức vụ của chị cũng không giữ nổi đâu. Tôn chỉ của chúng ta không phải là trả lại công bằng cho người chết sao? Chị không nên nhận rồi đứng thẳng trước mặt đám đó à? Tôi xoa thái dương. Hôm nay phá lệ vì người nổi tiếng, ngày mai phá lệ vì người quyền quý, ngày kia phá lệ vì dư luận. Một khi nguyên tắc sụp, sự thật trở thành thứ mặc người ta nắn bóp. Điện thoại reo. Phó cục trưởng. Giọng trong máy đè nén từng chữ. Trần Lạc, mấy chục cơ quan truyền thông đang chặn cổng. Cấp trên đích thân gọi hỏi. Cô bắt buộc phải đưa ra ý kiến sơ bộ ngay. Tôi không nhận vụ này. Cô không nhận thì ai dám nhận? Tôi nói cho cô biết không chỉ cô xong đời, cả cục cũng bị liên lụy. Tiếng cúp máy đanh. Tôi ra cửa sổ nhìn xuống. Trước cổng cục, người cha giơ ảnh con gái, bên cạnh là tấm băng rôn viết tay, giám định viên vô trách nhiệm trả lại công bằng cho con gái tôi. Mấy máy quay đã dựng lên. Học sinh mặc đồng phục cầm biển đứng thành hàng. Gần đó, một cô gái khoảng 20 tuổi đang livestream, giọng nức nở cố tình. Mọi người ơi, hôm qua Tiểu Ngư còn nhắn tin cho tôi nói muốn quyên góp sách vở cho trẻ em vùng sâu. Vậy mà hôm nay cô ấy bị giết, giám định viên lại nói cô ấy chết từ lâu rồi. Cô ta sụt sịt, xoay ống kính về phía hai vợ chồng. Cô chú chỉ muốn một sự thật. Tại sao nguyện vọng nhỏ bé như vậy cũng không được đáp ứng? Người cha ôm ảnh con, giọng nghẹn ngào, đều là lỗi của chúng tôi. Hồi con bé còn nhỏ, nhà nghèo lắm, đến cái cặp sách mới cũng không nỡ mua cho nó. Nó học xong cấp 2 đã ra ngoài làm thuê, chịu khổ bên ngoài cũng không nói, không liên lạc. Mãi đến mấy năm trước nó kiếm được tiền, việc đầu tiên là về nhà mua cho mẹ nó một cái áo ấm, còn bản thân nó chẳng nỡ mua cho mình thứ gì. Người mẹ tiếp lời, giọng đứt quãng, nó quyên quần áo cho công nhân vệ sinh mấy năm liền, toàn tiền túi của nó. Nếu không phải nó mất rồi tôi cũng không biết. Cô gái livestream lau nước mắt. Một người thiện lương như vậy bỗng nhiên bị hại. Vậy mà giám định viên lại từ chối làm rõ sự thật. Ai đó nhìn thấy tôi đứng ở cửa sổ. Ống kính của cô gái livestream xoay về phía tôi trước tiên. Phóng viên ùa lên, micro suýt đâm vào mặt tôi. Giám định viên Trần, chứng cứ của cô là gì? Tại sao cô lại từ chối? Có cư dân mạng nghi ngờ năng lực của cô. Tôi đẩy micro ra. Tôi làm pháp y 12 năm, tiếp xúc hơn 2.000 thi thể. Kinh nghiệm của tôi chính là chứng cứ. Lâm Tiểu Ngư tử vong đã vượt quá phạm vi tôi tiếp nhận. Đây là nguyên tắc. Cả thành phố không phải chỉ có một mình tôi. Từ đám đông lao ra một phụ nữ trung niên, mẹ của nạn nhân trong vụ tai nạn tháng trước, vụ do tôi xử lý. Nguyên tắc do cô tự đặt ra mà. Con trai tôi mới mất được mấy ngày, cô trả lại công bằng cho nó được. Tại sao Lâm Tiểu Ngư lại không? Người nhà một vụ án khác chen vào, lúc trước cô kết luận con trai tôi tự tử, tôi chấp nhận rồi.
Nhưng hôm nay bố mẹ người ta chỉ cần một kết quả. Cô còn chưa khám đã kéo dài vụ án, cô còn là con người không? Một phụ nữ khác lao ra, vụ mẹ chồng tôi không gấp, có thể lui lại, nhưng cô gái này hôm nay sinh nhật, bố mẹ chỉ muốn kết quả trước 6 giờ. Cô không thể ưu tiên cho cô ấy trước sao? Đám đông hùa theo ngay, đúng đấy, xử lý vụ này trước đi. Những gia đình khác đều thông cảm hết rồi. Cô không nhận là xem thường mạng người, là đồng lõa. Vài đôi tay vươn ra xô đẩy tôi đứng im. Những người này không ít lần nắm tay tôi nói cảm ơn, từng khóc trước mặt tôi vì tôi tìm ra sự thật cho người thân họ. Vậy mà giờ đây họ đứng đây dùng chính thứ công lý đó để ép tôi bẻ gãy nguyên tắc của mình. Người mẹ của nạn nhân túm chặt tay áo tôi. Cô nghe thấy chưa? Mọi người đều bảo cô nhận. Tôi xin cô trước 6 giờ, cho chúng tôi một kết quả là được. Đến đúng 6 giờ dù cô xong hay chưa, chúng tôi cũng đưa con gái đi, không làm phiền cô nữa. Người cha trên tới, ống kính chĩa vào mặt tôi, chỉ một yêu cầu thôi. Cô là giám định viên giỏi như vậy, 4 tiếng không đủ sao? Tôi nhìn thẳng vào ống kính. Họ không cầu xin, họ đang dùng đạo đức trói tay tôi, ép tôi tự chém đứt nguyên tắc của mình. Nói xong chưa? Tôi nói lại lần cuối, vụ này tôi không nhận. Tôi nhìn quét qua những người vừa tình nguyện nhường thứ tự. Các người nói sẵn lòng nhường nhưng dựa vào đâu? Gia đình nạn nhân trong vụ án của các người đâu chỉ có một mình các người. Hôm nay tôi phá lệ vì Lâm Tiểu Ngư, ngày mai ai làm ầm ĩ hơn được chen hàng, ngày kia người nổi tiếng hơn được ưu tiên. Người nhà vụ án kia cứng cổ, hôm nay là tình huống đặc biệt ở chỗ nào? Vì hôm nay là sinh nhật cô ta, vì bố mẹ khóc to hơn, vì truyền thông đông hơn. Tôi nhìn thẳng vào đám đông. Thứ các người muốn là sự thật hay chỉ muốn nhìn tôi phá lệ? Người mẹ cắt ngang, tôi chỉ hỏi một câu, trước 6 giờ cô có khám không? Không. Người cha quay về phía ống kính, giọng run, cả mạng đều thấy rồi. Giám định viên Trần nói không khám. Đúng 6 giờ chúng tôi sẽ đưa con gái đi, hôm nay là sinh nhật nó, chúng tôi không thể vứt nó trong nhà xác lạnh lẽo này. Người mẹ ngồi bệt xuống đất, gào khóc. Đèn flash chớp điên cuồng. Có người lao thẳng vào mặt tôi chửi. Giữa hỗn loạn đó, cô gái livestream tát thẳng vào má tôi. Bố mẹ người ta chỉ cầu xin cô một điều mà cô cũng không chịu. Cô có trái tim không vậy? Má tôi bỏng rát, mang nhĩ ong ong. Đám đông đồng loạt hô đình chỉ công tác tôi. Tống Minh dẫn đồng nghiệp xuống chắn trước mặt tôi. Trần Lạc, cô không sao chứ? Rồi đẩy tôi vào trong. Mau về văn phòng đi, cô làm tình hình càng thêm rối. Tôi không để ý đến anh ta, nhìn về phía hai vợ chồng lần cuối. Đánh tôi, tát tôi, lật tung nơi này lên, hôm nay tôi cũng sẽ không nhận. Cảnh sát sẽ điều người khác đến. Muộn vài ngày không đợi được sao? Người mẹ ngẩng đầu, không được, bắt buộc phải là hôm nay. Liên quan gì đến tôi? Trong phòng họp tầng 4, lãnh đạo cục thành phố, cục trưởng từ tỉnh xuống, phóng viên, máy quay, người nhà các nạn nhân đang xử lý tất cả ngồi chờ tôi. Ai nấy nhìn tôi bằng ánh mắt phức tạp. Phó cục trưởng khai mạc ngay, Trần Lạc, video cô bị bao vây, bị đánh đang lan tràn khắp nơi. Bình luận đều nói cô đáng đời. Hiện tại không chỉ gia đình nạn nhân mà cả cư dân mạng, người nhà các vụ án khác đều yêu cầu cô nhận. Cục trưởng Hà thở dài. Trần Lạc, tôi biết năng lực của cô, cũng biết nguyên tắc của cô, nhưng tình hình đã vượt tầm kiểm soát. Gia đình nạn nhân tuyên bố nếu trước 6 giờ không có kết quả, họ sẽ tự tử ngay tại cổng cục trước mặt tất cả mọi người. Ông ta dừng lại. Cô là giám định viên hàng đầu toàn tỉnh, tỷ lệ chính xác 100%. Chính vì vậy mọi người mới tin cô, mới hy vọng cô nhận vụ này. Nếu cô không nhận, không chỉ ngành giám định mất uy tín, hung thủ thật sự sẽ nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật. Một phóng viên lên tiếng, giám định viên Trần, cô thật sự muốn vì một cái gọi là nguyên tắc mà khiến gia đình nạn nhân làm ra hành vi cực đoan sao? Phòng họp lặng ngắt. Người nhà vụ án rơi lầu thì thầm, cô ta sẽ không thật sự không nhận đấy chứ? Bố mẹ người ta đã đòi tự tử rồi, cô ta còn muốn thế nào nữa? Tôi không nói gì, nhìn đồng hồ trên tường. 4 giờ 45 phút, còn hơn 1 tiếng. Cục trưởng Hà, tôi nói rõ từng chữ, tôi chỉ nhận thi thể tử vong trong vòng 72 giờ. Đây là nguyên tắc của tôi, cũng là cam kết của tôi với từng vụ án. Thời điểm tử vong của Lâm Tiểu Ngư vượt quá phạm vi đó không phù hợp. Tôi dừng lại. Còn chuyện lòng tin công chúng, gia đình tự tử tôi có để tâm, nhưng cách tôi để tâm không phải là phá lệ. Nếu hôm nay tôi phá lệ, ngày mai sẽ có gia đình thứ hai, thứ ba dùng tự tử để ép tôi. Đến lúc đó nguyên tắc không còn, sự thật cũng không còn. Mỗi vụ án trong tay tôi có thể vỗ ngực nói mình đã xử lý công bằng nhất. Sự tự tin đó đến từ việc tôi không bao giờ bẻ gãy từng nguyên tắc của mình. Phó cục trưởng đập bàn. Cục trưởng Hà giơ tay ngăn, nhìn tôi im lặng vài giây rồi thở dài. Trần Lạc, không phủ nhận, cô nói đúng. Nhưng nếu hôm nay họ thật sự chết trước cổng cục, cô giữ được nguyên tắc nhưng đánh mất 3 mạng người, trách nhiệm này cô gánh nổi không? Im lặng hoàn toàn. Người phụ nữ muốn lùi vụ mẹ chồng lên tiếng, giám định viên Trần, hay là cô cứ nhận đi. Người ta đã muốn tự tử rồi, cô không thể thấy chết mà không cứu. Người nhà vụ rơi lầu tiếp, đến người sống cô còn không cứu thì còn nói gì công bằng cho người chết. Cô cũng là con gái của ai đó. Hôm nay cô làm tuyệt tình như vậy, cô không sợ sau này mình gặp bất công như thế sao? Cục trưởng Hà nhìn đồng hồ. Trần Lạc, cô còn hơn 1 tiếng. Trước 6 giờ nếu không đưa ra đáp án, thứ cô phải gánh chính là 3 mạng người. Tương lai của cô cũng sẽ bị chính tay cô hủy hoại. Phòng họp im phăng. Tôi nhìn đồng hồ, rồi bật cười. Mọi người muốn ép tôi đúng không? Được, chờ đấy. Tôi lao ra khỏi phòng họp, đi thẳng xuống nhà xác, quẹt thẻ, kéo ngăn tủ số 5. Lâm Tiểu Ngư nằm bên trong, da xám, môi tím. Tôi nhìn đồng hồ, 5 giờ 52 phút, 8 phút. Tôi đặt cô ta lên cáng, phủ vải trắng, đẩy thẳng ra cửa đại sảnh. Bên dưới đông gấp 3 lần trước.
có người cầm trứng thối, có người cầm rau héo. Cô gái livestream đang ôm người mẹ khóc lóc trước ống kính, người cha ngồi cạnh ôm ảnh con gái. Rồi ai đó nhìn thấy chiếc cáng trước mặt tôi, điếu thuốc trong tay người đó rơi xuống đất. Cô ta điên rồi sao lại đẩy thi thể ra ngoài? Ống kính của cô gái livestream xoay về phía tôi, nhận ra người nằm trên cáng, mặt cô ta tái đi, lùi 2 bước rồi mới chĩa ống kính vào. Ngư ơi, sao cậu lại như thế này? Con đàn bà kia cô đưa thi thể ra đây làm gì? Người mẹ run rẩy bò dậy từ bậc thềm, lao về phía cáng. Tôi rút dao phẫu thuật, chặn lại, lùi ra. Ai dám tiến thêm một bước tôi không chịu trách nhiệm nếu bị cắt trúng động mạch. Đám người vừa rồi còn hăng máu đồng loạt dừng lại. Mặt người mẹ trắng bệch, người cha kéo bà ta lùi vài bước. Cô muốn làm gì con gái tôi? Tôi quét mắt nhìn hàng trăm ống kính. Không phải các người muốn ép tôi sao? Chỉ vì lưu lượng hot search, các người đóng vai thánh nhân, mượn dư luận ép tôi đưa ra kết quả tùy tiện. Không phải các người luôn gào lên muốn sự thật sao? Tôi giơ cao con dao, được tôi cho các người một sự thật. Ngay tại đây, trước mặt tất cả mọi người, tôi sẽ giám định trực tiếp để các người nhìn rõ Lâm Tiểu Ngư rốt cuộc có phải đã tử vong từ lâu hay không. Nỗi đau trên mặt người mẹ lập tức bị thay thế bằng hoảng loạn. Bà ta nhìn đồng hồ, kéo tay chồng, giọng run, không kịp nữa rồi. Cô ta giám định bây giờ thì trước 6 giờ không thể xong. Người cha mồ hôi đầy trán, giọng hụt hơi, đúng, thứ chúng tôi muốn là thi thể nguyên vẹn để chôn cất. Bây giờ cô không phải giám định, cô đang hủy hoại thi thể. Chúng tôi không khám nữa, trả con gái lại cho chúng tôi. Ông ta vừa nói vừa định nhào tới. Tôi giơ dao chặn. Bây giờ lại nói không khám nữa. Vừa rồi nhất quyết bắt tôi khám đấy. Bây giờ 5/55. Tôi cho các người kết quả trong 5 phút. Có vấn đề gì không? Trong đám đông vang lên, khám đi. 5 phút đủ rồi. Cứ để cô ấy khám đi. Khám ngay trước mặt mọi người. Hai vợ chồng đứng trong tiếng cổ vũ của đám đông, mặt càng lúc càng trắng bệch. Đúng 6 giờ, tôi giơ cao con dao. Ánh lạnh của lưỡi thép lướt qua từng ống kính. Người mẹ hét xé lòng, đừng. Tôi không do dự, mũi dao đâm xuống, và khi chỉ còn cách mí mắt thi thể đúng 1 cm, đôi mắt đó mở ra. Không phải cái nhìn ngẩn ngơ của người vừa tỉnh giấc, đó là đôi mắt của kẻ săn mồi. Cô ta siết cổ tay tôi, vặn người một cái, kéo ngã tôi xuống cáng trong chưa đầy 1 giây. Giây tiếp theo lưỡi dao kề sát động mạch cổ tôi. Cả hiện trường chết lặng. 3 giây sau, đám đông vỡ ra như sóng thần. Người bỏ chạy và đổ chân máy quay, điện thoại rơi vỡ, đèn flash chớp loạn. Có người bò lết vừa chạy vừa hét, xác chết vùng dậy rồi. Người mẹ mềm nhũn ngã xuống đất. Người cha đứng đờ tại chỗ, lẩm bẩm, xong rồi, đến giờ rồi, xong thật rồi. Tống Minh rút súng, 10 mấy họng súng chĩa về phía sau tôi. Lưỡi dao dán vào da cổ, chất lỏng ấm bắt đầu chảy. Nhưng tôi lại cười. Tống Minh, tôi đã nói rồi, Lâm Tiểu Ngư tử vong từ rất lâu trước hôm qua. Tôi dừng lại, cảm nhận rõ người phía sau cứng đờ. Đúng không Hạ Yên? Im lặng hoàn toàn. Rồi hơi thở phả lên gáy tôi, lạnh như kim loại. Mày là ai? Sao mày biết cái tên đó? Lưỡi dao ấn thêm một nhịp. Mày cố ý đúng không? Từ chối giám định để kéo dài thời gian, chờ thuốc hết tác dụng. Giọng cô ta khựng lại. Không phải, mày chưa hề chạm vào tao. Vậy sao mày biết tao giả chết? Xung quanh, ống kính bắt đầu từ từ quay trở lại. Tôi thở đều, giọng bình thản. Hạ Yên, 14 năm trước hoạt động ở vùng ven. Thủ pháp, đâm từ khoảng trống giữa xương sườn thứ 4 và thứ 5, góc nghiêng 45 độ, xuyên thẳng vào tâm thất trái. Vết thương ngoài da nhỏ đến mức thường bị bỏ qua, rất dễ nhầm với đột tử do tim. Sau khi gây án ngụy tạo cái chết của chính mình, nhờ người có uy tín nhất xác nhận tử vong. Phẫu thuật thẩm mỹ, đổi thân phận, bắt đầu lại từ đầu. Bàn tay cầm dao cứng lại. 12 năm trước, cô biến mất, không còn gây án. Cho đến 3 ngày trước thi thể một phụ nữ được tìm thấy ở khu vực phía đông thành phố. Tôi là người tới hiện trường. Tôi nhếch môi, vết thương quen thuộc, góc đâm quen thuộc, và nơi vứt xác chỉ cách căn hộ của Lâm Tiểu Ngư 2 con phố. 12 năm sống yên ổn khiến cô mất cẩn thận hay cô quá tự phụ? Đáng tiếc, Hạ Yên, cô không biết rằng tôi đã chờ cô tự đưa mình tới trước mặt tôi. Im lặng. Bố mẹ nạn nhân loạn choạng tiến lên. Vậy con gái thật của chúng tôi đâu? Hạ Yên cười khẩy cơ thể cô ta thả lỏng, bàn tay cầm dao nới ra chút, giọng cô ta thản nhiên đến mức lạnh người. Con bé đó hả? Chết ở vùng ngoại ô 12 năm rồi. Lúc đó nó 16-17 tuổi, đi làm thuê một mình, bị một tên đàn ông nhắm trúng. Nó thấy tao cứu nó, còn xem tao như chị gái, kể hết tất cả mọi thứ về bản thân. Vừa hay tao cần thân phận mới tao giết nó, phẫu thuật thẩm mỹ, sống thay chỗ nó. Giọng cô ta hạ xuống. Kết quả vừa kiếm được chút tiền, hai kẻ tham lam này tìm tới nhận người thân, ngày nào cũng đòi tiền. Nếu không cần giữ họ lại phối hợp diễn kịch, tao giết từ lâu rồi. Cô ta chuyển dao về phía cô gái livestream. Còn mày, ngày nào cũng tranh giành đàn ông của tao. Mày biết tao phải nhịn mày khó đến mức nào không? Cô gái khóc thét, co rúm lại, nhưng tay vẫn lén bấm điện thoại rồi nhét vào túi. Tắt livestream rồi. Con dao trở về cổ tôi. Tôi nhìn sang hai vợ chồng đang đứng im, trong nháy mắt như già thêm 10 tuổi. Làm đồng lõa cho kẻ giết con gái ruột mình. Cảm giác thế nào? Tôi dừng một nhịp. Nhưng tôi phải cảm ơn hai người. Không có hai người cố tình mời truyền thông tới, dư luận không thể lên men nhanh như vậy. Còn điều tôi nói ngay từ đầu vốn là sự thật. Lâm Tiểu Ngư đúng là đã chết từ rất lâu rồi. Bàn tay cô ta siết lại. Vậy ra mày cố ý chọc giận đám đông chỉ để kéo dài thời gian. Rốt cuộc mày là ai? Tại sao mày biết thân phận thật của tao? Tôi nhìn lên bầu trời. Nắng chiều vàng nhạt.
14 năm trước, một trong những nạn nhân của cô là bạn thân của tôi. Cảnh sát khóa cô là nghi phạm. 2 ngày sau, cô chết vì tai nạn. Vụ án trở thành án treo. Tôi ngừng một nhịp, nhưng Hạ Yên cô không biết rằng tôi đã đào mộ cô lên. Khi nhìn thấy bên trong trống rỗng, tôi hiểu ra tất cả. Hạ Yên im lặng một giây, rồi cười nhẹ kiểu cười của người vừa nhớ ra điều gì đó xa xôi. Hóa ra mày là bạn của Ngô Tịnh. 10 mấy năm rồi, tao không nhận ra mày nữa. Giọng cô ta nhẹ như kể chuyện vô thưởng vô phạt. Mày hỏi tao vì sao giết bạn mày à? Ai bảo nó chỗ nào cũng giỏi hơn tao, còn ngày nào cũng giả tốt bụng giúp đỡ tao. Tao ngứa tay nên lấy nó ra luyện thôi. Cho dù mày phát hiện tao giả chết thì sao? Mày vẫn đang bị tao bắt làm con tin. Hôm nay tao vẫn nghênh ngang rời đi được. Tôi nén hận xuống, đầu ngón tay trái chạm được vào đuôi kim gây mê giấu trong tay áo. Hạ Yên, tôi còn một điều tò mò. Cô ẩn danh 12 năm, tại sao lại đột nhiên giết người nữa? Cô ta cười điên cuồng. Tại sao? Ngứa tay thôi. Thân phận diễn viên mạng cũng chán rồi, muốn đổi sang cuộc đời khác không được sao? Được. Tôi nhếch môi. Đương nhiên là được. Nhân lúc cô ta đang đắc ý, tôi nâng tay đâm mạnh kim gây mê vào cánh tay đang khóa cổ tôi. Liều đủ để hạ gục một con gấu với thể trạng của cô ta. Trong 3 giây cơ bắp mất kiểm soát hoàn toàn. Cô ta trợn to mắt, ngón tay mất sức, dao rơi xuống sàn kêu một tiếng. Đặc cảnh ập vào từ hai phía, đè Hạ Yên mềm nhũn xuống đất. Tống Minh kéo tôi qua, ấn chặt vết thương trên cổ, mặt đầy áy náy. Xin lỗi, cô có thể báo trước tôi một tiếng mà. Tiểu Phương chạy tới, tay run, nước mắt giàn giụa. Xin lỗi chị Lạc, em trách lầm chị rồi. Tôi đẩy nhẹ cô ấy ra. Vụ này tôi có thể nhận bây giờ, nhưng không có thi thể thì giám định viên cũng chẳng còn vai trò gì. Theo quy trình, tôi cũng không được tham gia điều tra sau này. Trên mạng, cuộc bão đảo chiều trong chưa đầy một tiếng. Tôi từ giám định viên máu lạnh thành người âm thầm chờ đợi công lý 14 năm. Cả mạng xin lỗi tôi. Có người đến tận cổng cục tạ lỗi. Tôi thấy phiền, tắt hết tài khoản mạng xã hội. Hạ Yên sa lưới, kéo theo hàng loạt vụ án cũ trải dài 3 tỉnh, lập tức bị tuyên án tử hình. Bố mẹ nạn nhân bị áp dụng biện pháp cưỡng chế vì bao che tội phạm, xét thấy bản thân cũng là nạn nhân, được xử lý giảm nhẹ. Còn tôi vì sai sót thủ tục trong quá trình phá án, đình chỉ công tác 2 tháng để tự kiểm điểm. Xét động cơ có tình có lý và góp phần phá vụ án tồn đọng lớn, giữ lại chức vụ. Tôi lười khiếu nại, ký tên, coi như mấy ngày nghỉ được trả bằng vết thương trên cổ. Chiều hôm đó, tôi đi xe buýt 2 tiếng ra vùng ngoại ô. Nghĩa trang nằm trên sườn đồi, nắng chiều vàng làm khó mở mắt. Tôi ôm bó hoa leo từ chân đồi lên, đặt hoa trước bia mộ rồi dựa vào đó ngồi xuống. Gió thổi qua, mang theo chút mùi cỏ xanh mát lạnh. Tôi thở ra một hơi thật dài. Tịnh ơi, cuối cùng rồi, em đã tự tay bắt được cô ta, bạn có thể yên nghỉ rồi. Câu chuyện kết thúc ở một nghĩa trang vắng lặng, với một bó hoa và một hơi thở dài được buông ra sau 14 năm. Không có tiếng vỗ tay, không có lời xin lỗi nào đủ nặng, chỉ có sự thật cuối cùng được đặt đúng chỗ. Và tôi muốn hỏi bạn một điều, nếu đặt mình vào vị trí của Trần Lạc, bạn có trụ được không? Không phải trụ về thể xác mà trụ về tinh thần, khi cả thế giới chỉ vào bạn và nói bạn sai, khi người từng cảm ơn bạn giờ đứng trong đám đông mắng bạn, khi cấp trên ép, đồng nghiệp xa lánh, mạng xã hội công kích. Phần lớn chúng ta sẽ cúi đầu từ rất sớm, không phải vì chúng ta xấu mà vì chúng ta là người. Điều đầu tiên câu chuyện này nhắc chúng ta, đám đông ồn ào không có nghĩa là đám đông đúng. Hàng nghìn người cùng chỉ vào một người và hét lên rằng cô ta sai, nhưng tất cả họ đều sai. Trong thời đại mạng xã hội, một video cắt ngắn, một dòng bình luận giận dữ, một hashtag lan tràn và chúng ta đã trở thành một phần của đám đông mà không hề hay biết. Trước khi hùa theo, hãy dừng lại hỏi bản thân, mình có đang suy nghĩ hay chỉ đang phản ứng. Điều thứ hai, nguyên tắc không phải sự cứng nhắc, đó là cột sống. Trong cuộc sống, bạn sẽ gặp những lúc người ta yêu cầu bạn linh hoạt một chút, nói rằng tình huống này đặc biệt, rằng chỉ một lần thôi, và mỗi lần bạn nhượng bộ mà không có lý do chính đáng, bạn không chỉ mất đi nguyên tắc, bạn mất đi lòng tin của chính mình vào bản thân. Người có nguyên tắc rõ ràng không phải người cứng đầu, đó là người biết mình đang đứng ở đâu và không để ai đẩy mình ra khỏi đó. Điều thứ ba, và có lẽ là điều đáng suy nghĩ nhất, lòng tốt thật sự đôi khi trông không giống lòng tốt. Người duy nhất trong câu chuyện này đang thật sự bảo vệ công lý cho nạn nhân lại bị gọi là vô lương tâm. Còn những người nhân danh tình cảm, nhân danh nước mắt lại đang vô tình tiếp tay cho kẻ giết người. Đừng chỉ nhìn vào hình thức của lòng tốt, hãy nhìn vào kết quả nó tạo ra. Trần Lạc không thắng vì cô mạnh hơn đám đông. Cô thắng vì cô hiểu một điều mà đám đông không hiểu: sự thật không cần đa số. Nó chỉ cần một người đủ kiên định để không buông tay. Trong cuộc đời, bạn sẽ có những lúc bạn là người duy nhất biết mình đúng mà không ai tin. Những lúc đó, thứ quan trọng nhất không phải là thuyết phục được người khác ngay lập tức, mà là giữ được chính mình đủ lâu để sự thật tự lên tiếng. Cảm ơn bạn đã xem đến tận đây. Nếu câu chuyện này để lại cho bạn điều gì đó, hãy chia sẻ cho một người bạn nghĩ họ cần nghe nó hôm nay. Đừng quên để lại bình luận bên dưới, đăng ký kênh và bật thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo. Hẹn gặp lại bạn.